Hello everyone. I am going to do just one passage of SAT reading today because I want to make it so that everyone can have a better time and get more attention into the material so that you can improve your test result. I am also retaking the SAT and I have decided to sit down and record and explain so I can improve myself also. Since the video is going to be quite short, I am going to include some commentary, some explanations in Vietnamese so that my viewers, if they want to, can also understand. With that said, let's get into the passage. Mrs. Manstey, in the long hours which she spent at her window, was not idle. She read a little and knitted numberless stockings, but the view surrounded and shaped her life as the sea does a lonely island. When her rare callers came, it was difficult for her to detach herself from the contemplation of the opposite window washing or the scrutiny of certain green points in a neighboring flower bed which might or might not turn into hyacinths. While she feigned an interest in her visitor's anecdotes about some unknown grandchild, Mrs. Manstey's real friends were the denizens of the yards, the hyacinths, the magnolia, the green parrot, the maid who fed the cats, the doctor who studied late behind his mustard-colored curtains, and the confidant of her tenderer musings was the church spire floating in the sunset. One April day, as she sat in her usual place, with knitting cast aside and eyes fixed on the blue sky mottled with round clouds, a knock at the door announced the entrance of her landlady. Mrs. Manstey did not care for her landlady, but she submitted her to her visits with ladylike resignation. Today, however, it seemed harder than usual to turn from the blue sky and the blossoming magnolia to Mrs. Sampson's unsuggestive face, and Mrs. Manstey was conscious of a distinct effort as she did so. The magnolia is out earlier than usual this year, Mrs. Sampson, she remarked, yielding to a rare impulse, for she seldom alluded to the absorbing interest of her life. In the first place, it was a topic not likely to appeal to her visitors, and besides, she lacked the power of expression and could not have given utterance to her feelings had she wished to. "The what, Mrs. Manstey?" inquired the landlady, glancing about the room as if to find there the explanation of Mrs. Manstey's statement. "The magnolia in the next yard in Mrs. Black's yard," Mrs. Manstey repeated. "Is it indeed? I didn't know there was a magnolia there," said Mrs. Sampson carelessly. Mrs. Manstey looked at her. She did not know that there was a magnolia in the next yard. "By the way," Mrs. Sampson continued, "speaking of Mrs. Black reminds me that the work on the extension is to begin next week." "The what?" It was Mrs. Manstey's turn to ask. "The extension," said Mrs. Sampson, nodding her head in the direction of the ignored magnolia. "You knew, of course." You knew, of course, that Mrs. Black was going to build an extension to her house." "Yes, ma'am. I hear it is to run right back to the end of the yard. How she can afford to build an extension in these hard times I don't see, but she always was crazy about building. She used to keep a boarding house in 17th Street, and she nearly ruined herself then by sticking out bow windows and whatnot. Anyhow, the work is to begin on Monday." Mrs. Manstey had grown pale. She always spoke slowly, so the landlady did not heed the long pause which followed. At last, Mrs. Manstey said, "Do you know how high the extension will be?" "That's the most absurd part of it. The extension is to be built right up to the roof of the main building. Now, did you ever?"
Mrs. Manstey paused again. Won't it be a great annoyance to you, Mrs. Sampson? She asked. I should say it would, but there's no help for it if people have got a mind to build extensions. There's no law to prevent them that I'm aware of. Mrs. Manstey, knowing this, was silent. There's no help for it, Mrs. Sampson repeated. Well, good day, Mrs. Manstey. I'm glad to find you so comfortable. So comfortable. So comfortable. Left to herself, the old woman turned once more to the window. How lovely the view was that day. The blue sky with its clouds shed a brightness over everything. The ailanthus had put on a tinge of yellow-green. The hyacinths were budding. The magnolia flowers looked more than ever like rosettes carved in alabaster. Soon the wisteria would bloom, then the horse chestnut, but not for her. Between her eyes and them a barrier of brick and mortar would swiftly rise. Presently even the spire would disappear, and all her radiant world be blotted out. So, there are a few things you should know about reading fiction in the SAT. First, you need to know the plot. Second, you need to know the characters, what they are like. And third, you need to know the mood and the context. You do not need to read every single detail like this description of the flower bed, because they likely does not concern those information. You should instead focus on Mrs. Manstey, what she does, what she says, and what she thinks. Alright? Vậy thì đọc một cái bài SAT thì cần biết cái cốt truyện, tức là cái plot, biết nhân vật như thế nào, và biết cái context hoặc là cái hoàn cảnh của cái này nó xảy ra ở đâu. Thì vậy cái chuyện này có plot, cái part này có plot là gì? The plot is Mrs. Manstey was watching the flower bed, right? And then her landlady comes in and tells her that the neighbor is getting an extension of her house. And then she thinks what? Oh, I'm gonna lose my view of the flower bed. Cái plot là bà này đang ngồi xem hoa, thì cái bà cho thuê nhà đến và thông báo là người hàng xóm sẽ mở rộng căn nhà của họ. Đó, và cái mở rộng đấy sẽ che mất cái vườn hoa của bà này đang nhìn. Đó, cái cốt truyện nó chỉ có như thế thôi. So, first, as used in line 2, idle mostly means you look at idle. Mrs. Manstey in long hours was not idle. It says, so it means that she was doing nothing at the window, but she is sitting at the window, but she isn't doing nothing. Bà ấy đang ngồi nhìn cái bông hoa. Đó, và bà đó không hề gọi là thảnh thơi, không hề idle, không hề ngồi chơi một chút nào cả. Vậy thì chúng ta thấy ở dưới này có từ nào liên quan đến thảnh thơi, không làm gì cả? Indifferent, unoccupied, superficial or lethargic. Indifferent tức là không quan tâm. Unoccupied là không có việc gì làm. Superficial là rất là nông cạn. Lethargic là kiểu không có năng lượng, tired. Vậy chúng ta thấy từ nào nhỉ? Đó sẽ là B, unoccupied, không có việc gì làm. Đó, 1B. You should note it down so you can check the answers. At line 15, the focus shifts from. Vậy đây câu này chính là một câu hỏi về plot. This is a plot question. They're asking you what is happening. So if you look at line 15, đoạn trước line 15 là bà này đang ngồi nhìn hoa. Và đoạn sau của line 15 này là bà landlady, bà chủ nhà đi vào. Đó, thì chúng ta sẽ nhìn ở dưới này có cái gì liên quan đến cái sự thay đổi như thế. A portrayal to an explanation. Nó đang miêu tả main character, miêu tả một cái thói quen của main character và tại sao cái thói quen đấy là quan trọng. Đó, các bạn có thể đọc và các bạn dịch mấy cái này ra, bởi vì nếu mà ngồi giải thích tất cả những cái này nó sẽ rất là lâu. Thì các bạn thấy ngay được là câu B, a general description of the main character to a sustained narration of an episode in her life. Một cái miêu tả chung về nhân vật và tiếp theo chuyển đến một cái tình huống trong cuộc đời của nhân vật ấy. Đó, thì nó đang miêu tả bà này là
watching flowers. And then the landlady comes in, và sau đó chủ nhà đi vào. Đó là từ một cái description sang một cái episode in her life. So 2 is B. Câu 3. Exchange between Mrs. Mansley and Mrs. Sampson regarding the magnolia. Line 24 đến 37. So it is from here to here. Đó thì bà Mansley này nói về mấy cái bông hoa, và bà chủ nhà không biết hoa đấy. Đó, xong bà Mansley chỉ ra thì bà này sẽ is it indeed? I didn't know there was a magnolia there. So what does it mean? What does it show? Nó cho thấy cái gì? Nó cho thấy là bà chủ nhà không biết về những cái bông hoa ở đấy, tức là bà đấy không xem hoa như bà main character. So what answer does it match? Illustrate the marked divergence in the attitudes of Mrs. Mansley and Mrs. Sampson towards their immediate surroundings. Tức là gì? Tức là miêu tả sự khác nhau giữa Mrs. Mansley là main character và Mrs. Sampson là bà chủ nhà về cái sự nhận thức xung quanh của họ, tức là họ có để ý đến cái xung quanh mình có gì không. Và chúng ta thấy rõ là Mrs. Mansley nhìn hoa ở xung quanh, để ý đến xung quanh, còn bà chủ nhà thì không biết có hoa ở đấy. Thì đó là cái divergence. Illustrate the divergence. So 3 is C. Line 26, absorbing. If we look here, an absorbing interest. Absorbing, nếu mà nghe, đọc từ điển hoặc là hiểu, absorbing nó là hút, ví dụ hút ẩm là absorbing moisture. So when used in this context, khi mà dùng ở trong cái ngữ cảnh này, thì absorbing interest means a very interesting interest, một cái thú vui rất là thú vị, nó rất là thu hút bạn. Đó, thì chúng ta sẽ nhìn những cái từ dưới này, chúng ta sẽ là relaxing, amusing, engaging or transforming. Và transforming là thay đổi, chắc chắn là sai rồi. Relaxing and amusing, it means fun, kind of that, but it doesn't. Absorbing is not fun. So we only have engaging, which is a very interesting hobby. So for C, engaging. Engaging tức là nó rất thú vị, thu hút bạn, và nó gần với absorbing. Câu này cũng là một câu về detail này, về plot. Thì bà chủ nhà nói là cái gì sẽ xảy ra, which change. Và như mình đã nói rồi, một cái người hàng xóm sẽ mở rộng, extension căn nhà của họ, thì sẽ là A, 5A. You need to know to answer these, you need to read. In the context, what do we have? Lines 51 and 52. Here, Mrs. Mansley had grown pale, she spoke slowly. Mặt của bà Mansley này tái đi và bà nói chậm lại. Thì khi mà grown pale, khi mà mặt ai đó tái đi, thì tức là họ thế nào? Họ rất là ngạc nhiên, họ rất là lo lắng. Thì chúng ta sẽ thấy được là câu B, indicate the strength of the impression, tức là cái tin tức là người hàng xóm này mở rộng căn nhà của họ, nó ảnh hưởng đến bà Mansley như thế nào, nó để lại cái dấu ấn như thế nào, leave an impression. So yeah, it's B. I know I'm skipping over some parts, but the time doesn't allow me to explain it fully. 7. Based on the passage, the attitude of Mrs. Sampson toward Mrs. Black is described as. Cái này không phải là một câu mà bạn có thể đọc được. Cái này là một câu bạn phải đọc và hiểu. You need to read and understand because it is based on the passage. So what do we see? I should say it would, but there's no help. If people have a mind, there's no law to prevent it. Có thể, bởi vì nếu mà họ muốn thì tội không thể cản họ được, đúng không nhỉ? Thì nó sẽ là gì? Muốn cũng không được. Thì một là acceptance, hai là resignation. Acceptance là chấp nhận, resignation là kệ nó luôn, không ai quan tâm cả, tôi không quan tâm đến nó nữa. Resignation thì không có resignation trong này, thì chúng ta sẽ có là stoical acceptance. Stoic là một cái trường phái kiểu như là nếu nó xảy ra thì nó sẽ xảy ra, bạn không thể làm gì được cả. If it happens, you can't do anything, just accept it. So 7 is C.
Và câu này sẽ là evidence, và evidence chính là câu D. Mình đã reference ở trên rồi. Câu 9. Based on the passage, which choice best describes Mrs. Mancy's reaction? Bà Mancy phản ứng như thế nào? Đó. Và câu này cũng là based on the passage luôn. Chúng ta sẽ nhìn đến passage. Chúng ta thấy là soon the wisteria would bloom. All these things. Between her eyes, and then a barrier of brick and mortar would swiftly rise. Presently, even the spire would disappear, and all her radiant world be blotted out. Như mình nói ở đầu là cái plot là bà này nhận được cái tin này và nói cảm nghĩ của mình. Và câu này nó hỏi là bà Mancy phản ứng như thế nào, thì đó chính là cái cảm nghĩ ấy. Nó sẽ là ở đoạn cuối. Bạn có cái pointer để cái đáp án đúng. Thì chúng ta đọc như ở đây chúng ta thấy là cái tường này sẽ mọc lên và nó sẽ chặn cái thế giới đầy màu sắc của bà ấy. All her radiant world be blotted out. Thì bà đấy sẽ phản ứng như thế nào? She feels the life is about to come to an end. She takes comfort, she regrets, or she resolves. Bà ấy cảm thấy là cái cuộc đời bà ấy sẽ bị mất đi một thứ gì đó. Bà ấy thấy thoải mái bởi vì là bà vẫn có thể enjoy nature. Bà ấy hối hận vì không phản ứng mạnh hơn. Và bà ấy nghĩ đến tương lai, resolve the difficulties. Thì các bạn thấy là gì? Không cần phải suy luận nhiều. Cái đoạn văn kết thúc ở là all her world will be blotted out, tức là sẽ mất đi một phần thế giới. Thì nó sẽ chính là câu A. Các bạn đừng nghĩ sâu xa hơn là mất đi một phần thế giới thì bà ấy sẽ regret, bà ấy sẽ comfort, bà ấy sẽ resolve. No. The passage ends there. Right? And we have an answer that matches exactly. Có một cái answer đúng ngay trước mặt bạn đây, bạn không cần phải nghĩ gì cả. Cái câu này nó đánh vào cái tâm lý là inference rất là tốt và sẽ có nhiều câu hỏi về inference, nhưng câu inference nó sẽ rất là straightforward. Bạn sẽ không cần phải nghĩ gì cả và bạn cũng không có thông tin gì để inference cả. Bạn không thể biết là bài có regret không. Thì câu 9 sẽ là A luôn. Nghe nó rất là anticlimactic, nó không có gì nó cao siêu quá cả. Nên các bạn nghĩ nó sai như thế, câu A chính là câu đúng. 9A. And the evidence is 72 and 74. These sentences I just read. So that's all the questions. You can check the answers. I will give you the link to this SAT test and you can find the answer at the end. Alright. Thanks for listening.